Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh tin tức nổi bật. Từ đầu tháng 9, hàng loạt nước ở cả châu Á lẫn châu Âu hay châu Phi oằn mình đối phó bão lũ hoành hành, gánh chịu thiệt hại vô cùng lớn về cả người và tài sản. Song song việc khắc phục hậu quả, các nước khẩn trương lên phương án ứng phó trước các nguy cơ thời tiết có thể xảy ra sắp tới. Ngày 16 tháng 9, một cơn bão nhiệt đới tên Bebinca đã tấn công TP Thượng Hải Trung Quốc, cơn bão mạnh nhất tấn công thành phố kể từ năm 1949. Bão Bebinca khiến nhiều cây cối đổ sập, giao thông khu vực bị gián đoạn và buộc hàng chục triệu người ở Thượng Hải và các khu vực lân cận cố thủ trong nhà tránh bão. Cơ quan tin tức Thượng Hải cho biết cơn bão đã gây ra thiệt hại đáng kể trên toàn thành phố, làm đổ hơn 1.800 cây xanh và khiến 30.000 hộ gia đình không có điện sử dụng. Theo cơ quan này, 414.000 người trên toàn thành phố đã được sơ tán đến những địa điểm an toàn và hàng chục nghìn nhân viên cấp cứu đã có mặt để tiện triển khai khi cần thiết. Các tỉnh lân cận như Giang Tô và Chiết Giang cũng chịu ảnh hưởng nặng nề với gió mạnh và mưa lớn làm tê liệt giao thông, đóng cửa hàng nghìn công trình xây dựng và khu du lịch, buộc 21.000 tàu thuyền phải quay về cảng. 2 người đã tử vong tại tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc khi bão Bebinca mang theo mưa như trút nước và gió mạnh trước khi yếu dần thành bão nhiệt đới. Theo đài truyền hình nhà nước CCTV, 2 cư dân của thị trấn Chosi, cách Thượng Hải khoảng 80 km về phía tây bắc, đã bị đường dây điện cao thế rơi trúng và tử vong ngay trong ngày bão Bebinca đổ bộ. Cho đến nay, họ là những trường hợp tử vong duy nhất được biết đến do Bebinca. Cơn bão đã quét qua thành phố Thượng Hải và các tỉnh lân cận. Nhiều đoàn khách Việt Nam bị kẹt ở Thượng Hải vì bão Bebinca. Nhiều đoàn với hàng trăm khách Việt Nam ở Thượng Hải không thể rời khách sạn vì bão Bebinca đổ bộ, điểm tham quan đóng cửa, giao thông hạn chế. Bão số 3, Yagi, là cơn bão mạnh nhất trong 30 năm qua trên Biển Đông và trong 70 năm qua trên đất liền, với nhiều đặc điểm chưa từng có tiền lệ. Bão Yagi thiệt hại cho Việt Nam gần 2 tỷ đô la Mỹ. Thống kê sơ bộ đến ngày 17 tháng 9, đã có 329 người chết, mất tích, khoảng 1.929 người bị thương, khoảng 234.700 căn nhà, 1.500 trường học và nhiều công trình hạ tầng bị sập đổ, hư hại, 726 sự cố đê điều. Trên 307.400 ha lúa, hoa màu, cây ăn quả bị ngập úng, thiệt hại 3.722 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng, cuốn trôi, gần 3 triệu gia súc, gia cầm chết và gần 310.000 cây xanh đô thị gãy đổ. Tổng thiệt hại về tài sản do bão số 3 gây ra ước tính sơ bộ trên 50.000 tỷ đồng, khoảng 2 tỷ đô la Mỹ, dự báo có thể làm tốc độ tăng trưởng GDP cả năm giảm khoảng 0,15% so với kịch bản tăng trưởng đạt 6,8 đến 7%. Tốc độ tăng trưởng kinh tế của nhiều địa phương như Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Lào Cai có thể giảm trên 0,5% so với dự báo trước khi có bão số 3. Hệ thống kết cấu hạ tầng, nhiều công trình thiết yếu, dân sinh bị hư hại. Các vấn đề xã hội, nhất là y tế, giáo dục, môi trường, nước sạch nông thôn, nước sạch đô thị, lao động việc làm, đời sống người dân cần đặc biệt quan tâm. Ưu tiên nguồn lực và triển khai nhanh sau bão, lũ để ổn định đời sống người dân. Dẫn thông tin từ cơ quan thông tin thuộc Hội đồng Hành chính Nhà nước Myanmar cho biết rằng tính tới đêm 16 tháng 9, Myanmar ghi nhận 226 người thiệt mạng vì lũ lụt do bão Yagi gây ra, gấp đôi con số công bố trước đó một ngày. Ngoài ra vẫn còn 77 người đang mất tích. Lũ lụt cũng khiến gần 260.000 ha lúa và các loại cây khác bị phá hủy. Theo cơ quan này, lũ lụt đã ảnh hưởng nặng nề đến hàng chục thị trấn trên khắp Myanmar, thuộc nhiều khu vực như Kaya, Kain, Baigao, Makway, Mandalay, Mon, San, Ayeyarwady và Naypyidaw. Hiện Myanmar đã thiết lập hơn 438 trại trú ẩn cho các nạn nhân lũ lụt. Bão lũ cũng gây ra thiệt hại lớn cho cơ sở hạ tầng Myanmar, gồm 159 tòa nhà văn phòng, 564 trường học, 96 công trình tôn giáo và 86 đoạn đường, cầu bị ảnh hưởng. Tại Philippines, tờ The Inquirer dẫn số liệu từ Hội đồng Quản lý và Giảm thiểu rủi ro thảm họa quốc gia Philippines, NDRMC, cho biết tính đến ngày 13 tháng 9, 797.000 gia đình, 3 triệu người chịu ảnh hưởng do bão Yagi. Về số thương vong, có 21 người thiệt mạng, 26 người mất tích và 22 người bị thương. Tính đến thời điểm báo cáo, 4.000 gia đình, 15.000 người ở Philippines phải di rời đến trung tâm sơ tán và 19.000 gia đình, 50.800 người di rời đến các nơi khác. Chi phí thiệt hại ước tính vào khoảng 46,59 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, nhiều nước châu Âu cũng đang bị mưa lũ hoành hành. Theo hãng tin Reuters, cuối tuần rồi nhiều con sông ở Trung Âu đã tràn bờ vì lũ lụt kinh hoàng sau nhiều ngày mưa lớn, khiến ít nhất 10 người ở các nước thiệt mạng.
Tại Rumani rất nhiều ngôi làng và thị trấn ở miền đông nước này bị ngập, cầu đường bị sập, nhà cửa bị nhấn chìm, 7 người chết. Nhiều thị trấn trải dài từ Rumani đến Ba Lan bị nhấn chìm hoặc bị ảnh hưởng nặng nề. Các cộng đồng biên giới giữa Ba Lan và Cộng hòa Séc cũng bị ảnh hưởng nặng. Tại Cộng hòa Séc, nước sông Morava dâng cao chỉ sau một đêm đã khiến 70% TP Litovo, một thành phố cách thủ đô Praha 230 km về phía đông với dân số gần 10.000 người chìm trong nước và chính quyền buộc phải đóng cửa các trường học cũng như cơ sở y tế. Hàng năm trên toàn thế giới luôn bị những cơn bão tàn phá. Vậy chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu xem bão là gì. Bão hình thành như thế nào và vì sao có bão? Trong suốt hàng ngàn năm trong lịch sử loài người, những cơn bão được nhắc đến như một kẻ phá hoại hoặc sự nổi giận của mẹ thiên nhiên hay hiện thân của sức mạnh thượng đế. Bản thân từ hurricane xuất phát từ huracan, một vị thần hủy diệt của người Maya. Thật khó có thể diễn tả hết sức mạnh cũng như sức tàn phá của một cơn bão. Hàng năm, nước ta phải hứng chịu mùa mưa bão kéo dài từ tháng 5 đến tháng 12, với những cơn bão hình thành từ Biển Đông di chuyển và gây ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền, nhất là các tỉnh ven biển. Năm nay, thế giới xuất hiện nhiều cơn bão cực lớn, cực mạnh, gây hậu quả nghiêm trọng cho những nơi chúng đi qua. Vậy bão hình thành như thế nào? Vì sao lại có bão? Bài viết dưới đây sẽ giải đáp cho bạn biết đó. Bão là trạng thái nhiễu động của khí quyển và là một loại hình thời tiết cực đoan. Các cơn bão thường có gió mạnh, mưa lớn, có thể có sấm, chớp, mưa đá, vòi rồng. Ngoài ra, khái niệm bão còn bao gồm cả bão tuyết, bão cát, bão bụi. Bão và áp thấp nhiệt đới là hệ thống xoáy mạnh đặc trưng bởi khí áp thấp tại tâm. Gió và hệ mây phát triển mạnh bố trí theo hình xoắn đi kèm với dông và mưa lớn. Cấu trúc của bão gồm mắt bão, thành mắt bão và hoàn lưu bão. Ngay chính giữa tâm bão là mắt bão, thường là vùng trời quang, gió nhẹ. Tuy nhiên, mắt bão không phải lúc nào cũng quang đãng mà có thể bị mây mù che phủ. Thường các cơn bão mạnh sẽ có mắt bão rõ rệt hơn so với các cơn bão yếu. Bao quanh mắt bão là thành mắt bão, nơi mây tạo thành một bức tường lên cao, hàng cây em, và là nơi gió thổi mạnh nhất. Nếu gặp mắt bão thì nên tìm chỗ trú ẩn an toàn. Mắt bão có thể tồn tại khá lâu, hơn 1 giờ, song cũng có thể chỉ trong vài phút. Bên ngoài thành mắt bão là hoàn lưu bão, nơi có các dải mây gây mưa. Các dải mây này đóng một vai trò quan trọng trong chu kỳ bay hơi ngưng tụ nhằm cung cấp năng lượng để duy trì cơn bão. Sức gió là tốc độ gió duy trì trong một thời gian dài, và đây là căn cứ để đánh giá độ mạnh yếu của bão. Tác hại do bão gây ra chủ yếu do các cơn gió giật. Chỉ kéo dài vài giây đến dưới 1 phút nhưng tốc độ lớn hơn hẳn so với sức gió. Do vậy, các bản tin dự báo bão luôn có tin về gió giật, ngoài tin về sức gió. Bão là một xoáy thuận nhiệt đới được cấu trúc bởi khối khí nóng ẩm với dòng thăng rất mạnh xung quanh mắt bão, tạo hệ thống mây, mưa xoáy vào vùng trung tâm bão. Vùng gió xoáy thuận này có đường kính hàng trăm cây em và hình thành trên vùng biển nhiệt đới ở Bắc bán cầu. Tùy theo khu vực hình thành mà thuật ngữ bão có những tên gọi khác nhau. Bão hình thành trên Đại Tây Dương, Hurricane. Bão hình thành trên Thái Bình Dương, Typhoon. Bão hình thành trên Ấn Độ Dương, Cyclone. Tại Việt Nam, thuật ngữ bão dùng để diễn tả những cơn bão nhiệt đới, một loại thời tiết đặc trưng của các vùng biển nhiệt đới, thường có gió mạnh kèm theo mưa lớn. Theo tiêu chuẩn quốc tế, người ta phân chia bão dựa vào sức gió, dựa vào thang sức gió Beaufort và thang bão Saffir-Simpson. Sức gió dưới 63 km/h gọi là áp thấp nhiệt đới, Tropical Depression. Sức gió trên 63 km/h, cấp 8, gọi là bão nhiệt đới, Tropical Cyclone hoặc Tropical Storm. Sức gió trên 118 km/h, cấp 12, gọi là bão to với cuồng phong, Typhoon. Sức gió trên 241 km/h gọi là bão rất to hay siêu bão, Super Typhoon. Mỗi năm trên toàn thế giới phải gánh chịu một mùa mưa bão. Trong thời gian này, có từ 40 đến 50 cơn áp thấp nhiệt đới hình thành ở khu vực xung quanh đường xích đạo phát triển mạnh lên thành bão. Ở Bắc bán cầu, mùa bão bắt đầu từ 1 tháng 6 đến 30 tháng 11, trong khi ở Nam bán cầu, mùa bão thường bắt đầu từ tháng Giêng đến tháng 3. Các cơn bão hình thành trên biển xuất phát từ các vùng khí chênh lệch nhiệt độ hoặc áp suất. Với nhiệt độ nước biển vượt quá một ngưỡng nào đó, hơi nước bốc lên đẩy mạnh vòng xoáy theo cả chiều dọc và chiều ngang. Áp thấp nhiệt đới dần dần được hình thành. Nếu áp thấp duy trì trên vùng nước ấm, nó sẽ mạnh lên thành bão và có thể tăng cấp thành bão mạnh. Như vậy, bão chỉ hình thành trên biển và sẽ yếu dần đi một khi đổ bộ vào đất liền. Một cơn bão hình thành khi có đủ các điều kiện, nhiệt, độ ẩm và động lực để tạo xoáy.
Nhà khí tượng Eric Parman đã tìm ra rằng bão chỉ có thể hình thành trên biển trong dải vĩ độ 5 đến 20 độ vĩ hai bên xích đạo có nhiệt độ cao, từ 26-27 độ C trở lên, đảm bảo cung cấp đủ lượng hơi nước khổng lồ bốc hơi mạnh từ mặt biển để cung cấp năng lượng ngưng kết cho bão hình thành và lực Coriolis đủ lớn để tạo xoáy, tạo điều kiện thuận lợi cho bão hình thành. Sở dĩ bão không thể hình thành trong dải 05 độ vĩ về hai phía của xích đạo vì ở đó lực Coriolis quá nhỏ, không đủ để tạo xoáy. Khối không khí trong vùng xoáy có chiều ngang khoảng 200 km, chiều dài khoảng 1.000 km, cách mặt đất khoảng 10 đến 12 km. Bão hình thành ở các vùng nhiệt đới vì hiện tượng thiên nhiên này cần một dòng nước rất nóng. Tối thiểu là 26 độ ở độ sâu ít nhất là 50 mét dưới nước. Nước nóng tạo nên tình trạng bốc hơi mạnh, mà sự bốc hơi chính là nhiên liệu của bão. Khối khí rất ẩm này sẽ lên cao đến 15 cây số. Ở đó, khí sẽ trở nên lạnh, cô đặc và khiến những đám mây bão không cố định trở nên lớn hơn. Khi khí lên trở xuống, nó lại hút đầy khí ẩm và nóng. Và nó bị hút với tốc độ rất cao vào bên trong ống khí bay lên cao. Sở dĩ có hiện tượng này vì áp suất ở đây thấp hơn những nơi khác. Điều này giải thích tại sao mây cuộn xung quanh ống khói này. Do trái đất quay, ở Bắc bán cầu là chiều ngược lại của kim đồng hồ, còn ở Nam bán cầu là cùng chiều với kim đồng hồ, nên bao giờ bão cũng quay theo cùng một chiều. Nước càng nóng, guồng máy nhiệt độ càng lên cao và gió cũng tăng tốc. Lúc này, bão tăng sức mạnh, sức của nó đôi khi đạt đến mức tương đương 5 quả bom hạt nhân mỗi giây. Nhưng ngay khi gặp một dòng nước lạnh hơn hoặc gặp đất liền, bão giảm cường độ vì thiếu khí nóng bốc hơi. Tại sao bão xuất hiện chủ yếu vào mùa hè và mùa thu? Thời gian hoạt động chính trong năm của bão, áp thấp nhiệt đới là vào mùa hè và mùa thu, từ tháng 6 đến tháng 11 ở Bắc bán cầu và tháng 12 đến tháng 3 năm sau ở Nam bán cầu. Bão xuất hiện nhiều nhất vào mùa hè và mùa thu, vì vào thời gian này có đầy đủ các điều kiện thuận lợi nhất cho sự hình thành và phát triển của bão, nhiệt độ nước biển cao, ít nhất là từ 26 độ C trở lên, khí quyển vùng nhiệt đới khá thuận lợi cho sự phát triển đối lưu và chuyển động xoáy quy mô lớn xảy ra khá mạnh mẽ. Như vậy chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về bão, hy vọng những thông tin mà chúng tôi vừa cung cấp có thể giúp các bạn hiểu thêm về các hiện tượng tự nhiên. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thấy thông tin hữu ích hãy like, đăng ký kênh tin tức nổi bật để giúp chúng tôi thêm động lực nhé. Một lần nữa xin được cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.